3, mẫu SUV 5 chỗ hạng B Toyota Corolla Cross 2025 mang phong cách trẻ trung hơn, cá tính, có nhiều điểm ấn tượng hơn so với thế hệ trước đó. Chiếc SUV của hãng xe Nhật Bản sử dụng nền tảng khung gầm TNGA với kích thước chiều dài nhân rộng nhân cao giữ ở mức 4.460 x 1.825 x 1.620 mm. Chiều dài cơ sở đạt 2.640 mm và khoảng sáng gầm là 161 mm. Thay đổi dễ dàng nhận ra nhất trên Toyota Corolla Cross 2025 vừa ra mắt đến từ gương mặt. Theo đó, xe có lưới tản nhiệt nửa kín nửa mở như Lexus RX khi kín bên trên như xe điện. Nếu để ý kỹ hơn, khách hàng sẽ thấy đèn xi nhan của xe giờ đây đã tách khỏi đèn định vị ban ngày và được thiết kế đứt đoạn. Ngay bên dưới, đèn định vị LED và bóng chiếu LED có khả năng thích ứng của đèn pha vẫn hiện diện trên Toyota Corolla Cross 2025. Hạ thấp xuống cản trước, hai bên là đèn sương mù LED. Hốc gió của xe thì đặt cao, không còn là kiểu dáng la răng chữ V như trước. Toyota Corolla Cross 2025 giờ đã được cải tiến với dạng phay bóng hai tông màu nhìn hiện đại hơn kích thước 18 inch. Phía trên, Toyota Corolla Cross nâng cấp duy trì vòm lốp là nhựa đen đậm chất FUV. Những thiết kế khác của Toyota Corolla Cross 2025 được giữ nguyên như gương chiếu hậu chỉnh gập, điện tích hợp báo rẽ, camera 360 độ, cảnh báo điểm mù, tay nắm cửa trên. Corolla Cross 2025 có tích hợp chìa khóa thông minh để mang đến trải nghiệm mới cho khách hàng.